Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh 24 giờ của chúng tôi. Chúc tất cả các bạn một ngày mới thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui. Sau đây là những nội dung chi tiết. Địch Lệ Nhiệt Ba đẹp rung động lòng người trong bộ váy giặt đá lấp lánh. Địch Lệ Nhiệt Ba đẹp kiêu sa trong bộ váy giặt đá lấp lánh khi xuất hiện ở Thượng Hải. Địch Lệ Nhiệt Ba đẹp nức nở với mái tóc cổ điển, khoác trên mình bộ váy đen trễ vai, đỉnh đá lấp lánh kiêu sa trong loạt ảnh mới khi cô xuất hiện tại Thượng Hải vừa qua. Mỹ nhân Tân Cương như một quý tộc thực thụ trong loạt ảnh mới nhất của mình. Nhan sắc diễm lệ của Địch Lệ Nhiệt Ba khiến ai nhìn cũng phải trầm trồ. Nữ diễn viên chọn cho mình bộ váy trễ vai nhung đen, giặt toàn đá lấp lánh. Trang sức đá ngọc trai đến từ thương hiệu Mikimoto mà cô làm đại sứ càng tô lên điểm nhấn cho sắc đẹp của Nhiệt Ba. Nữ diễn viên gần đây luôn bị phản ánh bởi thân hình gầy đến mức bạo động vì lịch trình làm việc dày đặc, cô không còn thời gian nghỉ ngơi. Tấm lưng trần có phần khô khan trong kiểu váy khiếm vải. Cận cảnh nhan sắc xinh đẹp của Nhiệt Ba với tạo hình mới. Nhận lời mời tham dự sự kiện tại Disneyland, nàng mỹ nhân Tân Cương Địch Lệ Nhiệt Ba gây sốt với tạo hình, chẳng khác nào công nương sang chảnh. Bộ đầm đen quyến rũ kết hợp với phụ kiện lấp lánh đã khiến Nhiệt Ba càng trở nên gợi cảm khó cưỡng. Không thể phủ nhận rằng Nhiệt Ba ngày càng lên hương, nhan sắc ngút ngàn nhờ những lần chọn trang phục xuất sắc. Thời gian này Nhiệt Ba có phần gầy gò hơn trước, tuy nhiên điều này không thể làm giảm đi sức hút của nàng. Phương Cửu, bộ váy khiến cho Nhiệt Ba trở nên đầm thắm, sang chảnh hơn rất nhiều, khác hẳn hình tượng công chúa kẹo ngọt trước đây. Trên mạng xã hội, netizen dành rất nhiều lời khen ngợi cho visual của Nhiệt Ba. Xinh quá đi mất, bộ cảnh này đã giúp Nhiệt Ba nâng tầm nhan sắc đó. Mê mệt với nhan sắc của nàng, xinh quá nhưng Nhiệt Ba hơi gầy nhỉ, sọt quá đi mất. Bản tin của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những tin tiếp theo.